Rượt chăng? Ha ha, ta đuổi theo chăng, ta đuổi theo chăng. Chăng bay lả tả trên cành vàng. Tới đây là nơi tôi được gặp nàng. Ngủ ghê, hai đứa tôi vào gần hoang. Tôi lượm lá chắn làm chiếu trải. Chúng tôi kê đầu trên khối sao băng. Chúng tôi soi chuyện bằng hơi thở. Dần dần hao cỏ biến ra thơ. Chúng tôi lại là người của ước mơ. Không xác thịt, chỉ là linh hồn đang mộng. Chao ơi! Chúng tôi rú lên vì kinh động, vì chăn ren, chăn ngã, chăn rụng xuống mình hai tôi. Hoảng lên nhưng lại cả cười. Tôi toan níu áo, nàng thời theo chăn. Hô hô, ta đuổi theo chăn, ta đuổi theo chăn. Chăn, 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 chăn. Thả nàng ra thôi, thả nàng ra. Hãy buông nàng xuống, cho ta ẵm bồng. Đố chăn, chăn chạy đằng trời. Tôi rú một tiếng, chăn rơi tức thì.